Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn chỉnh sửa file âm thanh trong Camtasia. Như cái hình này thì các bạn có thể là hình dung ra được là chúng ta sẽ chỉnh sửa những cái gì. Rồi các bạn có thể là mở Camtasia lên. Rồi, sau khi mở lên thì mình đã có một cái file là mình đã quay cái chương trình mà sau đó là mình đã add vào đây. Rồi bây giờ chúng ta có thể là chỉnh file âm thanh này bằng cách chúng ta vào mục Audio Effect. Trong đây thì nó có 5 cái chức năng. Thứ nhất là Noise Remove, là để loại bỏ tiếng ồn và tạp âm. Và cái thứ hai là Volume Leveling, cái này là tăng âm lượng cho toàn bộ cái âm thanh. Rồi cái thứ ba là Fade In, là âm thanh vào to dần. Thứ bốn là Fade Out, nghĩa là âm thanh ra nhỏ dần. Rồi Clip Speed có nghĩa là tăng tốc độ âm thanh video. Chúng ta sẽ loại bỏ tiếng ồn, chúng ta kéo xuống là cái mục âm thanh thì nó sẽ tự động loại bỏ tiếng ồn cho chúng ta. Thứ hai là mục Volume Leveling, có nghĩa là tăng âm lượng cho toàn bộ âm thanh. Thì bên tay phải này chúng ta chọn mục 2, thay đổi âm lượng Volume Variation, và mình chọn cái này là cái này tùy chỉnh nhé các bạn, tùy chỉnh vào mình chỉnh nhé. Đó, đây này, các bạn nhìn thấy sóng nhạc này. Đó, nó có thể là rất là cao. Cái này là gây có nghĩa là tăng tốc. Các bạn có thể là chỉnh cái này cũng được. Rồi, nhưng mà mình chọn 2 là được rồi. Rồi, sau khi nếu mà các bạn cảm thấy âm thanh nó vẫn còn nhỏ, sau khi mình tăng cái này vào đây là nó cảm thấy nó vẫn còn nhỏ, tăng lên mà vẫn còn nhỏ, thì các bạn có thể là đưa chuột vào đây, nhìn vào cái đường xanh xanh này, chúng ta kéo lên. Đó, chúng ta kéo lên cho cái tầm vừa mà chúng ta cảm thấy đủ nghe. Rồi sau đây đến cái mục Fade In thì các bạn cần biết rồi, thì âm thanh vào to dần. Đó, nó sẽ to dần, nó sẽ có đường lên. Và cái này là kéo xuống thì cái phía đường cuối nó sẽ giảm dần. Đó, chúng ta nhìn thấy cái đường này. Rồi hoặc là chúng ta có thể là thêm bằng cách chuột phải vào cái đường xanh này, chúng ta chọn Add Holy Point. Đó, chúng ta có thể là tăng giảm tùy vào cái sở thích của mỗi người. Ví dụ mình hay có khi mình dùng cái này, mình tăng lên rồi hạ xuống, rồi sửa là để cho nó khác cái giọng một chút, có nghĩa là trầm bổng một chút. Rồi sau đến cái mục Clip Speed này, mình kéo xuống đây này, kéo xuống cái phần video này. Rồi nó ra một cái hình tam giác sau effect này, thì các bạn có thể là tăng cái tốc độ chạy của video bằng cách là các bạn đưa vào cái cuối video này xuất hiện cái mũi tên 2 chiều, thì các bạn kéo về tốc độ là 1,29, thì mình sẽ thiết lập cái này cũng tốc độ cũng 1,29 cho nó đồng dạng luôn. Chuột phải chọn S, hoặc là các bạn kéo xuống cũng được. Rồi các bạn chọn 1,29. Ok. Rồi hai cái này nó bằng nhau rồi, cho mình để kiểm tra. Rồi hiện tại video chạy rất là nhanh. Rồi ok. Rồi đó là cách là chúng ta tăng con số này lên ấy, là nó sẽ video chạy rất là nhanh. Còn mình giảm con số này xuống, ví dụ mình giảm con số này xuống á, giảm con số này xuống thì đây là con số này thì nó chạy rất là chậm. Đó, các bạn kéo cả phần hình ảnh và âm thanh nhé. Hello, xin chào. Đúng rồi, chạy khá chậm nhá. Rồi mình vừa giới thiệu với các bạn là cách chỉnh sửa âm thanh trong Camtasia. Nếu thấy video hay thì các bạn có thể là đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Xin cảm ơn.